Mẹ ngồi đấy mở cho con bố dư mà. Xong hai anh em đi bộ về nhá. Ken đi ngoan thế nhỉ nào. Có nói mua đồ chơi không? Rồi, thấy bạn được mua đồ chơi thấy buồn. Có nói không ấy. Đúng rồi. Xong mua cho nó. Con nó ngoan nó không đòi thì phải mua cho nó nhỉ. Thấy em thường bạn chơi. À nó mới mua con morning này suốt ngày phù bạt. Trong ngày này con morning mình mới vào. Nhìn cái mắt thấy em buồn rồi. Tiền. Ôi giời. Rồi, rồi, đúng rồi.